Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng đến với chương trình Á Lục Ký, một hiệp định tồn tại suốt 25 năm. 3 đời thủ tướng đặt bút ký, 13 tỉnh biên giới cùng tham gia. Và trong suốt 1/4 thế kỷ đó, gần như không một người dân Campuchia bình thường nào biết đến sự tồn tại của nó. Cho đến mùa hè năm 2024, khi chỉ trong chưa đầy 2 tháng, chính cái hiệp định vô danh ấy đã đẩy hàng chục nghìn người xuống đường ở 5 châu lục, khiến gần 100 người bị bắt giữ và cuối cùng buộc chính phủ đã ký nó phải đơn phương xé bỏ. Hiệp định đó có tên là Khu vực Tam giác Phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam. Á Lục Ký không có tham vọng phán xét ai đúng ai sai trong câu chuyện sắp kể. Chúng tôi chỉ muốn trình bày lại những gì đã xảy ra, dựa trên tư liệu có thể kiểm chứng, để mỗi người tự rút ra góc nhìn của riêng mình. Gần đây, trong một chương trình khác của loạt series này, chúng ta đã theo chân một học giả Campuchia, người dùng bản đồ và số liệu để bảo vệ sự thật về đường biên giới và suýt phải trả giá bằng chính mạng sống của mình. Chương trình đó khép lại bằng một câu hỏi bỏ ngỏ. Nếu về mặt pháp lý, tranh chấp Phú Quốc đã yên ổn từ rất lâu, vậy vì sao vết thương tâm lý vẫn còn đó? Chương trình hôm nay chính là câu trả lời. Và câu trả lời đó hóa ra còn đáng suy ngẫm hơn cả câu hỏi. Trước khi đi tiếp, cần hiểu khu vực tam giác phát triển này thực chất là gì. Đây thuần túy là một cơ chế hợp tác kinh tế vùng biên, ra đời từ năm 1999, nói về đường xá, hải quan, đầu tư hạ tầng. Không có một điều khoản nào trong văn kiện này liên quan đến chủ quyền lãnh thổ. Đây không phải một tranh chấp có thật giữa các nhà nước. Đây là câu chuyện về những gì xảy ra bên trong nội bộ chính trị và tâm lý xã hội của Campuchia khi một nỗi sợ cũ gặp một công cụ truyền thông mới. Ý tưởng về khu vực tam giác phát triển được 3 thủ tướng Hun Sen của Campuchia, Sijavat Kheobulphanh của Lào và Phan Văn Khải của Việt Nam thống nhất tại một hội nghị ở Viêng Chăn vào năm 1999. Mục tiêu ban đầu rất khiêm tốn, đó là thúc đẩy phát triển kinh tế và củng cố an ninh tại những vùng biên giới xa xôi, nghèo khó nhất của cả ba nước. Đến năm 2004, sáng kiến này chính thức được thể chế hóa tại một hội nghị cấp cao của khối ASEAN. Phạm vi của khu vực này bao trùm 13 tỉnh, trong đó có 4 tỉnh Đông Bắc Campuchia là Kratie, Stung Treng, Mondulkiri và Ratanakiri. Đây chính là 4 cái tên sau này sẽ trở thành tâm điểm của cả một cuộc khủng hoảng. Về mặt văn bản, khu vực tam giác phát triển không hề chứa bất kỳ điều khoản nào về việc sáp nhập lãnh thổ hay nhượng đất. Chính phủ Campuchia đã nhiều lần khẳng định điều này một cách công khai. Trọng tâm duy nhất của hiệp định là thu hút đầu tư, xây dựng hạ tầng và tạo điều kiện cho hàng hóa cùng con người di chuyển thuận lợi qua biên giới vì mục đích kinh doanh. Nhưng chính trong khâu triển khai thực tế, một sự bất cân xứng đã dần lộ ra. Tính đến năm 2024, các nhà đầu tư Việt Nam đã triển khai 110 dự án tại khu vực này, với tổng vốn khoảng 3,76 tỷ đô la, tương đương gần một nửa tổng vốn đầu tư ra nước ngoài của Việt Nam tại cả Lào lẫn Campuchia cộng lại. Phần lớn, dòng vốn này tập trung vào những lĩnh vực chiếm dụng diện tích đất đai lớn và dễ nhìn thấy bằng mắt thường, như trồng cây công nghiệp quy mô lớn, đặc biệt là cao su, cùng với xây dựng, khai khoáng và thủy điện. Sự hiện diện áp đảo này, dù mang lại hạ tầng và việc làm, cũng dần khiến một bộ phận người dân Campuchia lo ngại rằng doanh nghiệp nhỏ trong nước không đủ sức cạnh tranh ngay trên chính mảnh đất của mình. Và chính từ nỗi lo có thật đó, một câu chuyện hoàn toàn khác đã bắt đầu được kể. Nỗi lo về việc thua trong cạnh tranh kinh tế và nỗi sợ về việc mất chủ quyền lãnh thổ là hai điều hoàn toàn khác nhau. Nhưng trong vài tuần của mùa hè năm 2024, ranh giới giữa hai nỗi lo đó đã bị xóa nhòa hoàn toàn. Mọi thứ bắt đầu từ một buổi phát trực tiếp kéo dài 1 giờ đồng hồ trên Facebook vào ngày 21 tháng 7 năm 2024. Hai nhà hoạt động dân sự tên Sron và Felm Sophia
Những người trong suốt nhiều năm chỉ chuyên đi khắp vùng nông thôn để giảng giải cho người dân về hiến pháp và về Hiệp định Hòa bình Paris năm 1991 đã nhận được câu hỏi của người xem về khu vực tam giác phát triển. Cuộc trò chuyện xoay quanh lợi ích và bất lợi của hiệp định này hoàn toàn không có gì bất thường. Nhưng 2 ngày sau, một đoạn cắt dài 11 phút từ buổi phát trực tiếp đó được đăng lại, nhấn mạnh vào rủi ro chủ quyền và đặt nghi vấn rằng giới lãnh đạo Campuchia đang ngầm nhượng quyền kiểm soát 4 tỉnh Đông Bắc cho Việt Nam. Dù ngôn từ trong đoạn clip vẫn mang dáng dấp của một bài phân tích chính sách, nó đã đóng vai trò như mồi lửa ném vào một kho thuốc súng đang chờ sẵn. Các nhóm lan truyền một lập luận cụ thể rằng những điều khoản về việc tạo điều kiện cho dòng chảy tự do của hàng hóa và con người qua biên giới vốn chỉ nhằm mục đích kinh doanh, thực chất là bước dọn đường để xóa bỏ đường biên giới quốc gia. Việc chính phủ cấp các hợp đồng thuê đất nông nghiệp dài hạn cho doanh nghiệp nước ngoài bị diễn giải lại thành một hình thức thực dân hóa bằng nhân khẩu học. Một cơ chế vốn được thiết kế để thu hút đầu tư đã bị biến thành một âm mưu sáp nhập lãnh thổ không cần một viên đạn nào. Thuật toán Facebook đưa đoạn clip đến hàng trăm nghìn lượt xem chỉ trong vài ngày. Nhưng điều thực sự đáng chú ý là bước tiếp theo. Nhận thấy sự giám sát gắt gao trên các nền tảng công khai, phong trào nhanh chóng di tản sang Telegram, nơi các cuộc trò chuyện được mã hóa. Chỉ trong vài ngày, hàng loạt nhóm mới xuất hiện, một số nhóm phình lên đến hàng trăm nghìn thành viên. Và trong không gian kín đó, tính chất của cuộc trò chuyện đã thay đổi hẳn từ việc bày tỏ lo ngại chuyển sang việc bàn bạc kế hoạch hành động. Chất xúc tác quyết định đến từ bên ngoài biên giới Campuchia. Cùng thời điểm đó, một phong trào biểu tình của sinh viên vừa lật đổ thành công một chính phủ tại Bangladesh. Các quản trị viên của những nhóm Telegram công khai lấy cảm hứng từ sự kiện này và vạch ra kế hoạch cho một cuộc tuần hành quy mô lớn tại thủ đô Phnom Penh vào ngày 18 tháng 8. Hãy dừng lại một chút để nhìn vào quy mô của những gì vừa xảy ra. Một cuộc khủng hoảng khiến hàng chục nghìn người xuống đường, hàng chục người vào tù và một hiệp ước 25 năm sụp đổ. Tất cả bắt nguồn từ một buổi phát trực tiếp trả lời câu hỏi khán giả, kéo dài đúng 1 giờ đồng hồ. Đây không phải lần đầu tiên một nỗi sợ như vậy được khơi dậy tại Campuchia. Và để hiểu vì sao nó lại hiệu quả đến vậy, cần nhìn lại một sự kiện gần một thập kỷ trước. Năm 2015, dưới sự dẫn dắt của cựu lãnh đạo đối lập Sam Rainsy, chủ nghĩa bài Việt Nam từng được vũ khí hóa cho mục đích tranh cử. Vào tháng 6 năm đó, các nhà lập pháp đối lập đã trực tiếp dẫn hàng trăm người Campuchia đến khu vực đang phân định biên giới tại huyện Kampong Ro, tỉnh Svay Rieng, dẫn đến một cuộc ẩu đả bằng gậy gộc với người dân và lực lượng chức năng Việt Nam. Sự kiện đó khi ấy còn để lại một hệ quả chính trị đáng chú ý. Nó buộc ông Hun Sen phải đối mặt với cáo buộc là con rối của Việt Nam do vai trò của ông trong chính quyền được Hà Nội hậu thuẫn giai đoạn 1979 đến 1989 sau khi lật đổ Khmer Đỏ. Sự kiện Svay Rieng năm đó và khủng hoảng khu vực tam giác phát triển năm 2024 có cùng một cấu trúc cảm xúc, nỗi lo về việc mất đất cho nước láng giềng phía đông. Nhưng có một điểm khác biệt căn bản, và điểm khác biệt đó chính là chi phí để kích hoạt nỗi lo ấy. Năm 2015, để tạo ra một cuộc đối đầu, người ta cần huy động hàng trăm người di chuyển đến tận một huyện biên giới xa xôi. Năm 2024, chỉ cần một đoạn video dài 11 phút, công nghệ không tạo ra nỗi sợ mới. Nó chỉ khiến chi phí để đánh thức một nỗi sợ cũ gần như bằng không. Sron Sron, một trong 2 người dẫn buổi phát trực tiếp định mệnh, không phải là một chính trị gia đối lập theo nghĩa thông thường. Ông 43 tuổi, quê ở tỉnh Kandan, có bằng thạc sĩ quản trị kinh doanh và trong suốt hơn 18 năm, ông hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực y tế công cộng, bảo vệ những nhóm yếu thế nhất trong xã hội Campuchia. Bước ngoặt trong tư tưởng của ông đến vào năm 2014 khi ông tin rằng mọi quyền tự do dân sự tại Campuchia đều bắt nguồn từ tính toàn vẹn của Hiệp định Hòa bình Paris. Từ đó, ông chuyển sang công việc giáo dục cộng đồng về quyền hiến định. Chính niềm tin đó, rằng việc giải thích luật pháp một cách bình tĩnh là an toàn, đã dẫn đến sự sụp đổ của ông. Cuối tháng 7, chỉ vài ngày sau buổi phát trực tiếp, Sun Sron cùng Pheung Sophia và một người thứ ba tên Sansit bị cảnh sát bắt giữ khi đang trên đường vận động.
Mức độ nghiêm trọng của vụ án được đẩy lên khi chính cựu Thủ tướng Hun Sen đích thân lên tiếng trên Facebook, công khai yêu cầu tòa án áp dụng mức án tối đa, ngay cả trước khi có cáo trạng chính thức. Tòa án đô thị Phnom Penh sau đó tuyên phạt cả 3 người mức án tối đa, 2 năm tù giam, cùng khoản tiền phạt tương đương khoảng 1.000 đô la mỗi người. Nếu vụ án Sun Sun cho thấy cách chính quyền vô hiệu hóa tiếng nói trong nước, thì một vụ việc khác lại phơi bày một chiến thuật đen tối hơn nhiều, nhắm thẳng vào những người đã ở ngoài tầm với của luật pháp Campuchia. Hayvana là một nhà hoạt động đang tị nạn tại Nhật Bản và là một trong những tiếng nói phản đối gay gắt nhất, không thể với tay đến tận Tokyo. Chính quyền Phnom Penh đã chuyển hướng sang người thân của ông. Đầu tháng 8, ông Hun Sen đưa ra một lời cảnh báo công khai rằng nếu Hayvana mắc sai lầm, ông có thể gặp nguy hiểm. Chỉ vài ngày sau, em trai của Hayvana, một công chức làm việc tại Bộ Y tế, chưa từng công khai phát ngôn chính trị, bị lực lượng an ninh bắt giữ ngay tại cửa khẩu khi đang cố rời khỏi đất nước. Tung tích của người này bị giấu kín trong nhiều ngày. Trong con mắt của chính quyền, những biện pháp cứng rắn này là cần thiết để ngăn chặn nguy cơ một cuộc nổi dậy tương tự những gì vừa xảy ra tại Bangladesh, ngay giữa lòng thủ đô. Đây là chỗ cần dừng lại để nhìn thẳng vào một điều. Sự việc này cho thấy một thực tế khốc liệt của các cuộc đối đầu chính trị. Khi ranh giới của luật pháp không vươn tới được một tiếng nói chỉ trích, áp lực thường chuyển hướng sang điểm yếu nhất của con người, đó là gia đình. Làn sóng trấn áp năm đó còn có một đặc điểm đáng chú ý khác: sự dịch chuyển mục tiêu từ các chính trị gia đối lập kỳ cựu sang thế hệ trẻ. Nhiều thành viên của một hiệp hội sinh viên, trong đó có các phó chủ tịch, bị giam giữ và đối mặt với mức án lên đến 10 năm vì tội âm mưu lật đổ nhà nước. Tổ chức theo dõi nhân quyền ghi nhận có ít nhất 4 trẻ vị thành niên cũng bị truy tố trong đợt này. Giữa những bản án và những vụ bắt giữ, một câu hỏi khác đang được đặt ra ở một mặt trận hoàn toàn khác, mặt trận của những con số. Trong khi bộ máy an ninh trấn áp phong trào trong nước, sự phẫn nộ đã lan ra khắp thế giới. Vào một cuối tuần giữa tháng 8, các cuộc biểu tình đồng loạt nổ ra tại Hàn Quốc, Nhật Bản, Úc, Pháp và Canada. Sự kiện lớn nhất diễn ra tại thành phố Gwangju của Hàn Quốc, một địa danh gắn liền với chính phong trào dân chủ đẫm máu năm 1980. Khoảng 7.000 công nhân lao động di cư và người ủng hộ dân chủ đã tham gia cuộc tuần hành thắp nến tại đó. Trước làn sóng phản đối này, chính phủ Campuchia không chỉ dùng đến cảnh sát, họ còn thử một chiến lược khác, đó là dùng chính số liệu để phản bác. Người đứng ra làm mũi nhọn cho nỗ lực này chính là tiến sĩ Soktoch, Chủ tịch Viện Hàn Lâm Hoàng gia Campuchia. Đây là cái tên khán giả đã gặp ở chương trình trước, người từng dùng bản đồ để xác minh đường biên giới. Lần này, ông tổ chức các hội nghị bàn tròn, công bố báo cáo cho thấy chính phủ Campuchia đã tự đầu tư khoảng 3,85 tỷ đô la để phát triển hạ tầng, y tế và giáo dục tại 4 tỉnh Đông Bắc, trong đó riêng tỉnh Crete nhận khoảng 1,5 tỷ đô la. Ông Hun Sen lập luận rằng chính mạng lưới đường xá kết nối 4 tỉnh này với phần còn lại của đất nước đã biến chúng thành một thực thể không thể tách rời. Và ông Hun Manet thậm chí tuyên bố sẵn sàng đặt cược cả tương lai chính trị của bản thân cho lời cam kết rằng không một tấc đất nào sẽ bị mất. Đáng chú ý, khác với vụ việc ở chương trình trước, đảng Khmer Rise Party hoàn toàn không có vai trò gì trong đợt khủng hoảng lần này. Theo các nguồn nghiên cứu độc lập, làn sóng phản đối năm 2024 được dẫn dắt chủ yếu bởi các nhà hoạt động độc lập và tàn dư của một đảng đối lập khác đã bị giải thể trước đó. Việc gán ghép hai sự kiện này với cùng một tổ chức là không có cơ sở, nhưng nỗ lực dùng số liệu để trấn an đã không đạt được hiệu quả như kỳ vọng. Thay vì xoa dịu, những con số càng khiến sự nghi ngờ sâu thêm. Trong mắt một bộ phận công chúng đang bị chi phối bởi nỗi sợ mang tính sinh tồn, khoản đầu tư hàng tỷ đô la không được đọc như bằng chứng của sự bảo vệ. Nó bị đọc ngược lại, thành bằng chứng của sự chuẩn bị, rằng chính phủ đang xây sẵn hạ tầng để dọn đường cho việc nhượng đất. Đây có lẽ là nghịch lý cay đắng nhất trong toàn bộ câu chuyện. Bằng chứng càng nhiều, sự nghi ngờ càng sâu. Cùng một công cụ, sự thật dựa trên dữ liệu đã cứu được một học giả khỏi vành móng ngựa ở chương trình trước. Lần này, nó không cứu được một hiệp ước. Đối mặt với điều đó, giới lãnh đạo Campuchia chỉ còn một lựa chọn cuối cùng. Tối ngày 20 tháng 9 năm
2024, ông Hun Sen và ông Hun Manet đồng loạt tuyên bố Campuchia chính thức rút khỏi khu vực tam giác phát triển sau 25 năm gắn bó. Lý do được đưa ra công khai là để tước vũ khí khỏi tay những kẻ cực đoan, ngăn họ tiếp tục lợi dụng hiệp định này để kích động chia rẽ. Trước khi đi tiếp, có một điểm cần làm rõ, chính là con số người bị bắt giữ trong toàn bộ đợt khủng hoảng. Theo phát biểu chính thức của Thủ tướng Hun Manet, tổng cộng có 66 người bị bắt vì liên quan đến kế hoạch biểu tình ngày 18 tháng 8, trong đó phần lớn được thả sau thẩm vấn. Chỉ 9 người bị coi là chủ mưu và bị truy tố. Nhưng theo ghi nhận của các tổ chức nhân quyền quốc tế, như Tổ chức Theo dõi Nhân quyền và Ân xá Quốc tế, con số thực tế cao hơn nhiều, ít nhất 94 đến hơn 100 người, tính cả những đợt bắt giữ từ tháng 7 vì các phát ngôn trên mạng xã hội. Sự chênh lệch giữa hai con số đó không đơn thuần là một sai số thống kê. Nó phản ánh cách mỗi bên định nghĩa vấn đề. Con số 66 chỉ tính những gì chính phủ gọi là âm mưu bạo loạn. Con số hơn 9 mới tính cả những người chỉ đơn thuần bày tỏ quan điểm trên mạng. Quyết định rút lui có thể được đọc theo nhiều tầng khác nhau. Ở tầng chính trị nội bộ, nhà phân tích Sophal Ear, phó giáo sư tại Đại học Occidental của Hoa Kỳ, mô tả sự kiện này gần giống như Brexit, dù ông cũng thừa nhận cách so sánh này có phần phóng đại, vì Campuchia không hề rời khỏi các thể chế khu vực như ASEAN. Nhà phân tích Chang Por Aum thì cho rằng giới lãnh đạo Phnom Penh đã tính toán rằng duy trì hiệp định mang lại rủi ro chính trị trong nước cao hơn nhiều so với lợi ích kinh tế mà nó hứa hẹn. Ở một tầng khác, một số nhà quan sát khu vực đặt sự kiện này cạnh một diễn biến khác diễn ra chỉ một tháng trước đó. Lễ động thổ kênh đào Funan Techo, một dự án trị giá 1,7 tỷ đô la do doanh nghiệp nhà nước Trung Quốc tài trợ. Theo cách nhìn này, việc rút khỏi một hiệp định gắn liền với Việt Nam cùng lúc đẩy mạnh một dự án gắn liền với Trung Quốc phản ánh một sự dịch chuyển địa chính trị rộng lớn hơn. Đáng chú ý, trong cùng mùa hè năm đó, công chúng Campuchia phản ứng dữ dội với một cơ chế hợp tác kinh tế trị giá gần 3,76 tỷ đô la đến từ Việt Nam, nhưng gần như không có phản ứng tương tự trước một dự án trị giá 1,7 tỷ đô la vay từ Trung Quốc, cắt xuyên qua chính lãnh thổ của họ. Sự chênh lệch này gợi ý rằng cội rễ của nỗi sợ, ít nhất trong trường hợp này, không hẳn nằm ở quy mô kinh tế của khoản đầu tư, mà nằm ở việc quốc gia nào đứng phía sau nó. Tuy nhiên, cần nhìn nhận điều này một cách thận trọng. Quan hệ ngoại giao chính thức giữa Việt Nam và Campuchia trong giai đoạn 2025 đến 2026 vẫn được duy trì nồng ấm. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng khẳng định hai nước sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác, còn truyền thông trong nước Việt Nam đưa tin về sự kiện này một cách trung lập, không có bất kỳ bình luận công kích nào. Việt Nam sau đó còn công khai ủng hộ Campuchia đăng cai một hội nghị thượng đỉnh quốc tế vào năm 2026. Rút khỏi một hiệp định không đồng nghĩa với việc quay lưng cả một mối quan hệ. Câu chuyện cũng không kết thúc ở đêm tuyên bố rút lui đó. Tính đến tháng 4 năm 2026, tòa án vẫn tiếp tục kết án tổng cộng 33 người liên quan đến làn sóng phản đối, dưới tội danh kích động gây bất ổn xã hội. Song song đó, chính quyền còn áp dụng một chiến thuật khác, thu phục thay vì trừng phạt. Chính Havana, nhà hoạt động, từng khiến chính quyền phải bắt giữ em trai mình để gây áp lực, cuối cùng đã công khai xin lỗi từ Nhật Bản và tuyên bố gia nhập chính đảng cầm quyền. Một điểm cuối cùng cần làm rõ, để tránh một sự nhầm lẫn phổ biến, phong trào phản đối khu vực tam giác phát triển hoàn toàn khác với các hoạt động của Liên đoàn Khmer Campuchia Krom ở hải ngoại. Tổ chức đó tập trung vào quyền lợi của người Khmer tại đồng bằng sông Cửu Long, một vùng đất đã thuộc về Việt Nam từ năm 1949. Còn nỗi sợ trong câu chuyện hôm nay là nỗi sợ về việc mất đi phần lãnh thổ hiện tại của Campuchia. Một bên là chuyện của quá khứ, một bên là nỗi lo cho hiện tại. Hai câu chuyện khác nhau, dù có thể cùng bắt nguồn từ một nỗi ám ảnh chung. Phần lớn những người xuống đường trong mùa hè năm 2024 không phải là những người từng sống qua chiến tranh. Họ là thế hệ lớn lên trong hòa bình, cầm điện thoại thông minh nhiều hơn cầm vũ khí, chưa từng nhìn thấy một người lính thật ngoài phim ảnh.
Vậy mà khi một đoạn video 11 phút xuất hiện, họ phản ứng bằng đúng nỗi sợ mà ông bà họ từng mang trong lòng nhiều thập kỷ trước. Có lẽ nỗi sợ ấy không còn đơn thuần là một ký ức nữa. Ký ức thì phai nhạt dần theo từng thế hệ. Nhưng thứ vừa xảy ra tại Campuchia năm 2024 cho thấy một điều khác, rằng nỗi sợ mất đất cho người láng giềng phía đông đã được truyền lại gần như một phần bản sắc từ thế hệ này sang thế hệ sau. Và nỗi sợ đó không phân biệt đất liền hay biển đảo. Sự nghi ngờ dành cho 4 tỉnh Đông Bắc mùa hè năm ấy và sự giằng xé quanh một hòn đảo nhỏ ở phía nam nhiều thế kỷ trước có chung một gốc rễ tâm lý. Đây cũng là lúc để nhìn lại toàn bộ hành trình mà loạt chương trình này đã đi qua. Mọi thứ bắt đầu từ một người đàn ông tên Mặc Cửu khai khẩn một vùng đất ven biển hơn 300 năm trước dưới sự bảo trợ của triều đình Khmer thời đó. Hành trình ấy đi qua một bức thư của một vị vua, một đường ranh giới do một viên toàn quyền Pháp vạch ra trên bản đồ, một cuộc thảm sát, một hiệp định gìn giữ hòa bình, một học giả suýt mất mạng vì một tấm bản đồ giả. Và giờ đây, hành trình ấy khép lại bằng một đoạn video 11 phút trên Facebook. Giữa điểm bắt đầu và điểm kết thúc đó, có một điều không hề thay đổi. Hòn đảo mang tên Phú Quốc, hay Kotra theo cách gọi của người Khmer, đã được phân định rõ ràng về mặt pháp lý từ rất lâu, được xác nhận qua nhiều thế hệ lãnh đạo, được ghi nhận bởi cộng đồng quốc tế. Nhưng có một đường biên giới khác chưa bao giờ được phân định trọn vẹn. Đó là đường biên giới nằm trong ký ức của một dân tộc. Không một tòa án quốc tế nào có thẩm quyền trên đường biên giới đó. Không một tấm bản đồ nào có thể vẽ nó ra chính xác. Nó chỉ có thể được xoa dịu chậm rãi qua thời gian, qua từng thế hệ học cách tin tưởng nhiều hơn một chút vào người láng giềng của mình. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong kỳ phát sóng tiếp theo của Á Lục Ký.